Hello, xin chào quý vị. Lý Hương TV xin kính chào quý vị. Một lần nữa thì Lý Hương mời cả nhà đi ăn bún riêu tôm khô nha. Đây là một quán bún riêu rất là lâu rồi ở Sài Gòn, ở đường Nguyễn Kim, nằm ở hẻm 209 là hẻm không rác ha. Ngày hôm nay thì trời Sài Gòn đang chuyển mưa, và ở ngay con hẻm này thì các cô ấy có làm một cái tấm bạt như thế này nè để ngồi để không bị ướt mưa đấy. Cũng khá là đông ha, và khi mà chúng ta ăn thì thường chúng ta sẽ ngồi một bên như thế này và để xe ở bên đây, dọc hết cái hẻm luôn là dùng để xe đó cả nhà. Quán khá là đông ha. Một lần nữa thì Lý Hương thèm bún riêu nên Lý Hương đi lại ăn bún riêu tôm khô ha. Thì đầu hẻm thì cũng có một cái quán chè cũng có thâm niên, là cũng rất là lâu đời, song song với lại quán bún riêu đấy. Nhưng mà món ngọt thì Lý Hương không hảo lắm, nhưng mà một xíu Lý Hương sẽ mua chè đem về ăn. Chè Bà Ba, rất nhiều loại chè. Quay cho cả nhà xem nè, đường Nguyễn Kim nó bán rất là nhiều những cái âm ly loa. Thùng bát ha. Ồ, cái cây này to ghê. Số 89. Cây này rất là to ha. Dây điện nè cả nhà, chằng chịt chưa. Này Lý Hương ăn tô to luôn. Hello cô. May ghê cô chủ nhớ mình. Cô nhớ con không? Hôm bữa lần đầu là cô, lần sau là cô. Hôm nay ăn tô to nha. Dạ. Thôi cho con quay một chút cái nồi bún riêu đi. Đứng ở đây nghe thơm mùi tôm khô nha. Thơm phức mùi tôm khô. Đông quá rồi cô ha. Thôi cho chị làm đi chứ. Dạ. Muốn không hay là đủ thứ? Muốn không đó? Trộn trộn đi ra. Trộn muốn không qua. Muốn không? Đấy, tô của Lý Hương đây. cho em rau trụng luôn nha. Trụng đó cho chị cái đó. Cho dầu đi theo. Ồ, tôm khô quá trời. Cho để rau trụng một cho cô này luôn. Này chị muốn qua. Cho Hương nè. Lên bàn đầu cho cô đi. Cưng bỏ lên bàn đầu cho cô Hương đi. Bàn nào con ngồi bàn nào cô? Đây, lên bàn đầu đi cưng. Giờ lên bàn đầu luôn. Yeah, tô của em đây. Cảm ơn rất nhiều. Tô này hiện nay là giá nhiêu? Y như cũ, 30.000. 30.000 ha. Rồi, tô 30.000 đây quý vị. Quá nhiều tôm khô luôn. Bên đây là các gia vị nêm rất là thông thùng luôn ha. Ớt nè, chanh nè, mắm nè, nước mắm nè, tăm xỉa răng với lại là muỗng đũa. Lý Hương xin thêm một cái dĩa rau trụng nữa cả nhà. Rau thì ăn thoải mái ha. Đây, tô của Lý Hương 30.000 thôi. Rất là to. Bên đây nữa, rau, ăn tha hồ luôn. Rồi, xin mời quý vị nhé. Tôm khô rồi cả nhà. Lý Hương ăn được cái là nó hơi hao rau ha, ăn rau rất là nhiều.
giờ thì mình sẽ mềm thêm một ít, Này có hả em? thêm một ít chanh với lại mắm nữa. Ở dưới mỗi bàn á thì họ bố trí chỗ để rác thôi. Trời ơi, ngon lắm cả nhà ơi. Chả nè. Tô như thế này có 30.000 thôi. Tôm khô rất là nhiều. Đó, rau thì xin thoải mái nha. Đó. Rau rồi cả nhà. Rồi, xin mời quý vị ăn nãy giờ rồi mới mời. Nói chung là rất là ngon. Nè, tôm khô nè, ngọt lắm. Tôm khô mà ăn với lại rau kinh giới thì khá là ngon. Cà chua ở đây thì rất là rục, mềm. Cắm máy ăn này cả nhà. Wow, mưa rồi đó nhở.
đây luôn rồi quý vị ơi. Luôn ăn sạch cô rồi. Wow. Mưa quá. Và đấy, một buổi chiều đi ăn bún riêu mà gặp mưa tầm tã xối xả luôn cả nhà ơi. Rất vui khi bà chia sẻ cho cả nhà ha. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Hãy nhấn like nếu thích nha. Bye bye quý vị. Bye bye.